bài á, bà phải bán thôi nha. Vào đây. Ngồi xuống. Nào, đợi mẹ xíu nha, mẹ cởi quần áo ra. Để mẹ cởi quần áo rồi mẹ tắm cho nha. Mẹ thấy đến mấy hôm nay con mệt nên là hôm nay mẹ hay ra tắm cho mình đấy. Lá này tắm là chống cảm, chống ốm này. Đây đây đứng xuống. Từ, đợi mẹ xíu nào, cởi quần này nào. Từ, muốn vào tắm luôn này hả? Nào nào, được rồi. Đây, mẹ cởi bí đi nhá. Qua đây con. Đấy. Thích chưa? Đây. Đây đây đây. Nào, đây. Thơm không? Lá thơm cực. Đây là sương mù này. Cái này chống cảm tốt. Con ngồi xuống đi, con làm xuống bơi đi. Không ăn được đâu. Cái này nước uống được thôi. Con ăn lên lá hả? Cái này uống chống cảm lắm, uống được. Đấy, massage cho mình nha. Bơi đi. Mấy hôm nay bị mệt trong người này. Đấy, hôm nay trời bị mệt thì là lá đã tắm cho mình này, cho khỏe. Đúng không? Cái này đông mình được nè. Đây. Con làm yên, con ngâm mình cũng được. Đây. Đấy, con người mẹ. Bơi đi. Nào. Nằm xuống à. Nằm xuống mẹ lên bát lại xoa lên người cho nha. Con ăn một lá nè. Bỏ ra nè, mẹ xem nè. Đây. Đấy, bơi đi con. Biết là người mẹ chưa? Bơi đi. Bơi đi rồi mẹ xoa xà phòng cho rồi. Rồi đi vào thay đá. Đấy, đấy, mặc quần áo. Đấy. Thoải mái hơn không? Hả? Đi. Lá vào miệng này. Con thấy dễ chịu rồi. Hả? Đấy. À nè. Dễ chịu đúng không? Phải đếp vào người mẹ chưa? Hả? Để xem nè. Lá vào mà. Cái mặt này. Cái mặt kìa. Buồn ngủ hả? Nào, đây đi. Nào, đây đi. Rồi đi sửa tắm mẹ xoa nè. Thái mẹ xem nè. Đi sửa tắm nè. Qua đây. Nghịch hả? Nào, xuống lại xem nào. Bim. À. Na na na. Đấy, đấy. Vật lộn này. Rồi, cho tắm lấy cho đi vào nhá. Nhá. Nào, để mẹ đi tắm tắm nha. Rồi, tắm lấy thôi. Không tắm nữa.
Đi, đợi mẹ. À, đợi mẹ đi chăm tắm nó. Xuống xuống xuống. Ơi. Để tính gì cả. Thôi, được rồi. Đây mẹ nào. Buồn ngủ hả? Con buồn ngủ à? Đi hả? Sao mặt lờ lờ thế hả? Nào im không? Định nghịch đuôi hả? Rồi ngồi lên. Ngồi lên. Đây đây mẹ xíu. Nằm ngang nằm ngửa thế hả? Nào nghỉ đấy. Thôi. À, xong nằm đây nhá, để mẹ vào trong kia. Mẹ dọn trong kia rồi mẹ ra với con nhá. Đi nha. Ui. À. À, nằm yên đây. Không. Buồn ngủ rồi với mẹ ở đây hả? Con thấy mẹ ru ngủ nha. Ru ngủ nha. Tắm xong thoải mái trong người nên buồn ngủ đấy.